Đấy, chứng tỏ hơi vênh phát đứng lại này. Nhưng mà anh hình như cắt một phát sâu quá nhỉ, 15 phân à? Cắt đứt đến tận đất. Được tận đất luôn. Thế cắt làm 2 lượt không được à? Cũng được, nó nông hơn. Nông hơn nhưng nhẹ hơn, đỡ vấp. Dịch đất luôn ở bê tông 15 phân rồi.